Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, chứng kiến Hoành Thiên Kiêu trực tiếp đánh tan xác một tên võ giả, sau đó đưa ra lý do là chưa được sự cho phép của bọn họ mà tên này đã nhảy vào ma trì, làm cho đám võ giả ở đây tức giận không thôi. Thấy bầu không khí dần trở nên căng thẳng, Chu Chính Thư liền tiến lên trấn tĩnh lại đám võ giả này. Theo như hắn nói, thì tất cả mọi người tham gia công kích cấm chế thì đều có thể tiến nhập ma trì, thế nhưng chỉ được ở trong ma trì tu luyện 1 canh giờ mà thôi, khi hết thời gian phải rời khỏi ngay lập tức. Lời này vừa nói ra tức khắc làm cho đám võ giả ở đây ầm ĩ hẳn lên, hiển nhiên là không một ai có thể chấp nhận được. Thấy biểu tình này của đám võ giả, sắc mặt Chu Chính Thư lập tức trầm hẳn xuống, thanh âm lạnh như băng quát lớn, "Làm sao? Ta đã cho các ngươi tiến vào đó tu luyện, các ngươi còn muốn thế nào nữa? Nếu không muốn tu luyện thì cút khỏi đây nhanh, không tự gánh lấy hậu quả." Cả đám võ giả nghe vậy thì sắc mặt liền tái xanh, tuy trong lòng vô cùng tức giận, nhưng cũng không có ai dám đi lên chống lại người của 7 đại vương triều cả. Thế nên đám người đành xám xịt theo võ giả của 7 đại vương triều tiến vào trong ma trì tu luyện. Mà 3 người Tần Trần cũng thế, lập tức liền hòa vào đám người đi tới ma trì luôn. Nhìn Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song đi đến, Hoành Thiên Kiêu liền nhe răng cười, chậm rãi đi về phía hai người, hiển nhiên là hắn muốn xuất thủ giải quyết hai người này luôn. Đứng ở bên cạnh, như biết Hoành Thiên Kiêu nghĩ gì, Chu Chính Thư liền tiến lên ngăn cản, rồi nhỏ giọng nói, "Ngươi đừng gây thêm rắc rối nữa, trước tiên để bọn họ tiến nhập ma trì tu luyện đã, 1 canh giờ sau động thủ cũng chưa muộn." Nghe Chu Chính Thư nói vậy, Hoành Thiên Kiêu mới chịu dừng tay, thế nhưng ánh mắt lạnh như băng vẫn nhìn chằm chằm hai người này. Cảm thụ được ánh mắt tràn đầy sát ý của Hoành Thiên Kiêu đang tập trung lên người mình, làm Đế Thiên Nhất và Lãnh Vô Song sắc mặt đại biến, hai người vội vàng truyền âm hỏi Tần Trần xem làm như nào. Tần Trần nghe vậy thì liền truyền âm lại, nói hai người cứ tiến vào ma trì an tâm tu luyện trước đi, hiện tại tên này chưa dám động thủ đâu. Nghe Tần Trần nói vậy, hai người cũng không có để ý đến Hoành Thiên Kiêu nữa, mà liền đi theo đám võ giả tiến nhập vào trong ma trì. Bước chân vào bên trong ma trì này, làm đám võ giả này kích động không thôi, bởi vì bọn họ thấy ở dưới đáy ma trì này có rất nhiều ma tinh, ước chừng cũng phải 700-800 viên. Trong đó, có một tên võ giả ngay khi vừa đặt mông ngồi xuống, thì đã ngồi ngay lên 3 viên ma tinh rồi, thế là hắn liền cầm lên 3 viên này rồi lén lút cất vào trong những trữ vật. Thế nhưng còn chưa kịp thu vào thì đột nhiên một đạo bạch quang lướt ngang qua cổ hắn, chớp mắt đã thấy đầu tên này phóng lên cao, mà 3 viên ma tinh kia cũng theo đó mà bay lên rơi vào trong tay Chu Chính Thư. Cầm 3 viên ma tinh này trong tay, ánh mắt tràn đầy sát ý của Chu Chính Thư liền đảo qua đám võ giả ở đây một lượt, rồi lạnh giọng quát, "Để cho các ngươi tiến vào đây tu luyện đã là cực kỳ nhân từ rồi, thế nên các ngươi cũng đừng nghĩ trộm đi ma tinh ở đây, nếu như để ta phát giác thì kết cục của các ngươi cũng giống tên vừa rồi đấy." Đám võ giả kia nghe vậy thì cũng không dám đụng vào ma tinh ở trong đây nữa, tức khắc liền nhắm mắt bắt đầu tu luyện. Về phía Tần Trần, ngâm mình trong ma trì hắn cũng không dám vận chuyển Cửu Tinh Thần Đế Quyết để tu luyện, vì khi đó sẽ gây ra động tĩnh rất lớn, sẽ đưa đến chú ý của mấy tên kia, mà hắn chỉ chậm rãi hấp thu chân khí trong ma trì này mà thôi, tốc độ không nhanh không chậm. Sau một thời gian qua đi, để ý thấy tất cả mọi người đã chìm vào tu luyện, Tần Trần mới lặng lẽ đem phệ khí nhĩ và hỏa luyện trùng thả ra, chui ra khỏi hồ lô. Đám linh trùng này rất nhanh phân tán ra xung quanh linh trì, do kích thước của bọn chúng quá nhỏ, thế nên cũng không có ai phát giác ra sự tồn tại của bọn chúng cả. Đem đám linh trùng này thả ra xong, Tần Trần liền mệnh lệnh cho bọn chúng đem ma tinh ở đây lặng lẽ thu vào trong hồ lô. Thời gian dần trôi qua, có rất nhiều ma tinh ở đây đã bị đám linh trùng này tha vào trong hồ lô. Đến lúc Tần Trần kiểm tra thì phát hiện ra trong hồ lô chất đầy ma tinh rồi, ước chừng cũng tầm 500 viên. Do sức chứa của hồ lô đã đạt đến cực hạn nên không thể thu nhận thêm ma tinh được nữa. Lúc này Tần Trần mới để cho đám linh trùng kia thỏa thích tu luyện, còn bản thân hắn thì lại chậm rãi mở ra cấm chế của hồ lô, đem nước trong ma trì này thu vào. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết hành động này của Tần Trần có bị đám thiên kiêu của 7 đại vương triều phát hiện hay không, thì mọi người vào danh sách phát để theo dõi tiếp nhé.